Chào mừng các bạn quay trở lại kênh Em-Forex, mình là Minh. Trong suốt quá trình giao dịch của các bạn, mình tin chắc là mọi người đang và rất là quen thuộc với cái mô hình cơ bản, đó là mô hình nến Nhật. Tuy nhiên, mình nghĩ chắc là không nhiều người biết được rằng ngoài mô hình nến Nhật, chúng ta sẽ còn rất nhiều những cái mô hình nến khác nữa. Ví dụ như mô hình đường, mô hình đường và điểm, mô hình Renko. Nó rất nhiều những cái mô hình nến khác và những cái mô hình khác nhau phục vụ cho những cái mục đích khác nhau và những cái phong cách trade khác nhau. Và trong video này mình sẽ giới thiệu cho mọi người một cái mô hình nến cũng xuất phát từ Nhật, nhưng nó sẽ có những cái tác dụng và nó có những công dụng mà rất là hay. Nó hạn chế được những cái nhược điểm của cái mô hình nến Nhật mọi người đang dùng. Và chúng ta sẽ cùng bắt đầu video ngày hôm nay với mô hình nến Heiken Ashi. Để bắt đầu, chúng ta cần phải biết được là cái mô hình nến này là gì. Đó, thì ở đây mình đã có một cái lưu ý rất nhỏ cho mọi người ở đây để mọi người thấy được. Đó là mô hình nến này được tính từ giá trung bình của cây nến trước, lấy đó là mốc nến để hình thành những cây nến tiếp theo. Đó, thì đây là cái khái niệm cơ bản giúp cho mọi người hiểu được về cái nến này. Nó sẽ không tính như những cái nến trước và nó sẽ không biểu thị như những cái nến trước. Thì cái mục đích của nó là làm gì? Nó làm mượt cho cái đường giá. Và nó sẽ có tác dụng khi nào? Nó sẽ có tác dụng khi mà thị trường nó bị nhiễu, từ khi thị trường nó sideways mà nó có rất là nhiều cái dâu ấy, mà cách mọi người hay gọi là khi thị trường nó đang ở trạng thái choppy, tức là thị trường nó cứ lên xuống mà nó cứ giật lên giật xuống chứ nó không biến độ theo một cái biên độ nhất định. Đó, thì khi chúng ta sang cái mô hình nến này, chúng ta sẽ thấy được cái nó dễ nhìn hơn, nó dễ trực quan hơn rất là nhiều. Thì lát nữa mình sẽ chỉ cho mọi người khi mà chúng ta mở chart lên là chúng ta có thể thấy ngay được là cái mô hình và cái xu hướng nó sẽ giúp chúng ta nhìn nhận được sẽ rất là nhanh và rất là chính xác. Về phần công thức tính thì ở đây mình có nốt ở trên màn hình công thức tính rồi. Và như chúng ta đã trao đổi và thống nhất từ rất lâu ở trước đây, đó là gì? Đối với những cái công thức tính và những cái mô hình mà nó đã được rất nhiều người chứng minh và được áp dụng rất là lâu theo thời gian, thì chúng ta sẽ chấp nhận những cái công thức đó và những cái mô hình đó. Chúng ta sẽ không đặt câu hỏi lại tại sao là người ta lại nghĩ ra những cái công thức này và công thức này có đúng hay không. Vì hiển nhiên là những công thức này nó đang đúng và đang được rất là nhiều người chấp nhận rồi. Cái công thức mình sẽ để trên màn hình để cho mọi người tham khảo. Trong trường hợp mọi người có những cái gì mọi người vướng mắc thì mọi người có thể tìm đến nguồn gốc của cái công thức tính này để mọi người biết được là tại sao nó tính như này, tại sao nó tính như kia, và nó sẽ giúp cho mọi người giải đáp được những cái thắc mắc về tính toán, về học thuật của mọi người. Tiếp theo, chúng ta sẽ so sánh cái mô hình nến này với cái mô hình nến Nhật truyền thống thì chúng ta có cái gì. Mọi người phải lưu ý là mục đích của việc sáng tạo ra cái nến Heiken Ashi là muốn làm mượt cái hành vi giá. Như mọi người đã thấy ở đây là những cái điểm mà có dâu nến ở đây, là chúng ta sẽ loại bỏ và chúng ta nhìn được nó dễ dàng hơn, bớt đi được những cái dâu này. Và như ở trong cái màn hình so sánh, mọi người có thể nhìn thấy là ở bên trái mọi người có thể thấy thứ nhất là những cái nến Nhật, những cái dâu của nó khá là nhiều và nó bị lộn xộn giữa những cái nến xanh và những cái nến đỏ, làm cho mọi người xác định cái xu hướng có thể nó sẽ có những cái tín hiệu nó bị nhiễu. Bởi vì sao? Bởi vì trong một cái xu hướng tăng thì có thể nó sẽ xuất hiện những cái nến đỏ, và những cái nến đỏ rất là có cái dâu rất là dài ấy, thì sẽ bị làm cho mọi người bị cuống này, mọi người bị hiểu nhầm này, mọi người có thể sẽ bị rất là mơ hồ và rất là bối rối về cái nhận định của mình là liệu cái trend tăng như thế nó có đúng không, hay cái trend giảm như thế mình xác định như thế nó có đúng không. Thì ở đây cái nến Heiken này nó sẽ giúp cho mọi người nhìn cái đó nó dễ dàng hơn và trực quan hơn rất là nhiều, đúng không ạ? Những cái nến nào xanh thì nó sẽ là một cụm xanh và đỏ nó sẽ là một cụm đỏ, đúng không ạ? Tiếp theo chúng ta sẽ đến với cái phần là làm cách nào để chúng ta sử dụng được cái nến này nó hiệu quả. Thì thứ nhất là chúng ta sẽ biết được là nó sẽ giúp mọi người phát hiện được xu hướng. Đối với các cái xu hướng liên tục xuất hiện thì sẽ xuất hiện một loạt nến đỏ, sau đó tới một loạt nến xanh hoặc ngược lại. Đó, thì chúng ta có thể thấy là nó sẽ giúp cho chúng ta xác định được là thị trường nó đang ở trong cái trạng thái, nó đang ở trong xu hướng tăng hay nó đang ở trong một cái xu hướng giảm. Và tiếp theo đó là gì? Nến này càng ngắn lại thì giá có thể bắt đầu động thái mới, có thể là đảo chiều. Đó, thì mọi người thể thấy là nếu bình thường cái nến nó rất là dài thì nó sẽ thể hiện cho mọi người cái lực mua hoặc một cái lực bán rất là mạnh. Tuy nhiên đến một thời điểm nào đó cái thân nến ấy, nó ngắn lại thì nó sẽ có khả năng nó sẽ báo hiệu cho một cái sự đảo chiều sắp diễn ra trong tương lai. Thì đây là cái điều mọi người cần phải ghi nhớ. Và tất nhiên rồi, cái nến này nó sẽ là một cái nền tảng và một cái cơ sở thôi để giúp cho mọi người nhìn nhận được cái xu hướng một cách đơn giản nhất, một cách dễ nhất. Thế nên là để có những cái điểm mà mọi người vào lệnh phù hợp thì mọi người vẫn nên cần phải kết hợp với những cái công cụ mà chúng ta đang biết, ví dụ như là EMA, RSI, MACD. Đó, những cái công cụ mình đã chia sẻ với mọi người để chúng ta có những cái điểm vào lệnh nó hợp lý hơn, đúng không ạ?
cách mà chúng ta xác định được cái đường xu hướng đối với những cái nến này đó là gì? Khi mà chúng ta đang trong một xu hướng tăng thì nó sẽ có một loạt những cái nến xanh tăng như thế này. Nó vẫn duy trì cái lý thuyết down, đó là gì? Những cái đáy sau cao hơn đáy trước và những cái đỉnh sau cao hơn đỉnh trước trong một cái xu hướng tăng. Và gần như không có nến giảm, hoặc là có nhưng mà có rất ít, thì mọi người có thể thấy đây là những cái nến đỏ giảm nhưng mà rất là ít ở đây. Thì điều này chứng tỏ là gì? Nó sẽ giúp cho mọi người xác định được là cái xu hướng này là xu hướng tăng mạnh hay là xu hướng tăng yếu. Ngược lại thì ở đây chúng ta sẽ có những cái xu hướng giảm, nó sẽ như này, xu hướng tăng và xu hướng giảm nó sẽ như này. Đó. Đối với xu hướng giảm thì nó sẽ là gì? Nó sẽ hầu hết nó là nến giảm, và cái nến tăng nó có xuất hiện nhưng có thể rất là ít thôi, hoặc là cái độ dày của nó sẽ rất là thấp. Đó, đây là cái điều mọi người cần phải ghi nhớ. Và một điều rất là tuyệt vời đấy là cái nến Heiken này nó có những cái loại hình nến giống như cái nến Nhật, thì mọi người có thể áp dụng những cái mô hình như mình đã chia sẻ với mọi người, áp dụng những cái mô hình nến đảo chiều nữa, mô hình cờ, mô hình tam giác, hoặc những cái mô hình nến đảo chiều nữa, để mọi người có thể sang bên đây để mọi người áp dụng vào cái mô hình này để mọi người xác định được những cái điểm đảo chiều này, mọi người xác định được những cái đường xu hướng này. Đó. Và ở đây chúng ta sẽ cũng có những cái nến doji như chúng ta đang có đối với những cái nến Nhật, và sau khi những cái nến doji xuất hiện thì chúng ta sẽ có khả năng là thị trường nó đang dừng lại và có khả năng nó sẽ đảo chiều. Việc chúng ta cần làm là gì? Chúng ta kiên nhẫn, chúng ta đợi một cái entry đẹp, một cái sự xác nhận của sự đảo chiều, và chúng ta vào lệnh từ một cái xu hướng giảm chúng ta đảo thành một xu hướng tăng, và ngược lại từ cái xu hướng tăng chúng ta đảo thành một xu hướng giảm. Đó sẽ rất là dễ cho mọi người để chúng ta nhận định ra được những cái việc đảo chiều đó. Trên đây là tất cả những cái gì đơn giản nhất và cơ bản nhất về nến Heiken này. Thì mình đã nói rồi, trong cái video này nó sẽ là cái phạm vi đầu tiên khi chúng ta tiếp xúc với cái nến này, và những cái cách sử dụng nó chi tiết hơn, cao cấp hơn thì mình sẽ lại để sang những cái series bài học nâng cao hơn để chúng ta có thể tiếp tục chúng ta đi được cùng nhau. Và bây giờ sẽ đến cái phần như thường lệ là chúng ta sẽ xem trên chat là cái nến này nó sẽ thể hiện như thế nào. Chúng ta sẽ đến với cái phần thực hành của chúng ta trên chat để xem cái nến Heiken này và cái nến Nhật truyền thống nó sẽ có những sự khác nhau nhất định như thế nào. Và chúng ta sẽ bắt đầu. Đây ở trên màn hình mình đang có, đây là mô hình nến Nhật cơ bản của mọi người. Thì mọi người có thể thấy là riêng trong cái khoảng này, tuy nó là một cái xu hướng tăng, nó xác định bởi cái gì? Những cái đường MA, những cái đường MA cắt nhau này. MACD nó ở MACD cắt lên trên cái đường signal này, và MACD nó nằm ở trên cái trục không. Đó. Thì đây nó xác định là một cái xu hướng tăng. Tuy nhiên trong xu hướng tăng này mọi người có thể để ý là có những cái nến đỏ này, những cái lần rút dâu này, đó, những cái nến đỏ này. Nó sẽ khiến mọi người bị bối rối rất là nhiều. Và chúng ta thử chuyển sang cái nến Heiken xem chuyện gì nó sẽ xảy ra. Chúng ta sẽ chuyển ở đây, chuyển sang Heiken Ashi. Đó. Và chúng ta có thể thấy là gì? Mọi chuyện nó diễn ra nó sẽ trực quan cho chúng ta hơn rất là nhiều. Đó, chúng ta có thể thấy là gì? Đây là một cái xu hướng tăng. Đó. Nó những nến xanh tăng rất là nhiều. Những cái nến đỏ giảm đâu nó chỉ là những cái xu hướng giảm tức thời thôi, và chúng ta sẽ không cần phải quá là lo lắng, bởi vì xu hướng chính của nó vẫn là xu hướng tăng. Ở đây mình sẽ giả sử cho mọi người một cái setup mà mình đang sử dụng ở đây là cái nến Heiken này, và cái gì ạ? Chúng ta sẽ có những đường MA và có những đường MACD. Setup ở đây của chúng ta có là gì? Chúng ta sẽ có mô hình nến này, MACD và hai cái đường MA. Hai cái đường MA ở đây mình sử dụng là gì? Đây là đường MA 100 và đường MA 50. Và cái đường MACD chúng ta sử dụng là đường MACD mặc định. Chúng ta sẽ không có cái gì thay đổi nhiều lắm ở đây cả. Thì ở đây chúng ta sẽ có cái gì? Chúng ta có là MACD cắt lên, từ dưới lên là một cái lần chúng ta cắt ở đây rồi đúng không ạ? Và MACD bắt đầu lớn lên, đi lên trên cái đường không rồi. Xong sau đấy là một cái sự xác nhận nữa của hai đường MA này cắt nhau. Nó sẽ là một cái xu hướng tăng, một cái xu hướng tăng. Và chuyện gì đã xảy ra? Những cái nến Heiken nó đang thể hiện trong một xu hướng tăng rất là bền vững khi nó xuất hiện hàng loạt những cái nến xanh, và những cái nến đỏ nó chỉ là những cái nến đỏ tức thời. Mọi người có thể thấy là những cái nến đỏ xuất hiện nhưng nó vẫn đang được đỡ bởi cái đường MA này là đường MA gì? Đường MA 50 nó vẫn đang được đỡ, thì chứng tỏ nó vẫn đang ở trong một cái xu thế tăng. Và ngược lại trong những cái giai đoạn cũ này mọi người có thể thấy đối với những cái xu thế giảm nó hiện thị những cái đường màu đỏ rất là mạnh. Đường màu đỏ rất là mạnh. Đó. Xu thế tăng thì nó sẽ có những cái đường màu xanh rất là mạnh. Xanh rất là mạnh. Đó. Thì
Cái việc sử dụng cái nến này rất là dễ và rất là trực quan, nó sẽ giúp cho mọi người xác định được là xu hướng tăng hay xu hướng giảm, nó rất là dễ và rất là nhanh. Đó, thì mọi người chỉ cần kết hợp với những cái gì mà mình đã chia sẻ với mọi người, đó là gì, những cái đường EMA, RSI, MACD, đó là mọi người đã có một setup khá là hoàn chỉnh rồi. Nó sẽ giúp cho mọi người không bị lăn tăn và không bị lấn cấn khi mà giá nó đang ở trong một cái xu hướng tăng mà nó có những cái sự nó giảm giá bất chợt, hoặc có những cái nến đỏ nó giảm giá bất chợt, thì ở bên đây nó sẽ gần như nó sẽ giúp cho mọi người loại bỏ và mọi người bớt đi được những cái đó, thì cái việc mà chúng ta trade, cái việc chúng ta giao dịch nó sẽ dễ hơn rất là nhiều. Đó, thì đây là toàn bộ những cái nội dung mình muốn gửi gắm trong video này, là chúng ta giới thiệu được về cái nến Heiken này và cái cấu phần của nó như thế nào và cách chúng ta sử dụng để xác định xu hướng như thế nào, và chúng ta kết hợp cái nến Heiken này với những cái chỉ báo khác như là MACD, những cái đường MA nó như thế nào, và mọi người có thể tùy biến để có những cái setup rất là khác nhau của mọi người. Ví dụ mọi người có thể kết hợp với RSI, mọi người có thể kết hợp với trendline, và nhớ là đừng quên cái vùng hỗ trợ và vùng kháng cự là những cái vùng mà lúc nào chúng ta sẽ cần, và chúng ta sẽ cần phải sử dụng những cái vùng đó rất là nhiều. Đừng quên chúng ta sẽ không bao giờ chúng ta sẽ bỏ qua, chúng ta không vẽ những cái vùng đó nữa, chúng ta cứ vẽ sẵn đó đi, và chắc chắn kể cả nến Nhật hay nến Heiken chúng ta sẽ sử dụng cái vùng đó rất là nhiều. Đây là toàn bộ những nội dung mình đã chia sẻ với mọi người ngày hôm nay. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video này. Hẹn gặp lại mọi người trong những video lần tiếp sau. Cảm ơn mọi người.